Bây giờ là bọn mình sẽ tiến hành đi bắt một cái tổ ong nữa bạn ạ. Tổ ong này là tổ ong đất. Tổ này ở trong đất luôn đấy. Vườn dâu, vườn cà các thứ này. Dâu bí. Dâu bí. Đi đường này này nhỉ? Lên trên này. Đi, đi dần dần nhá. Đi bộ dần thôi. Còn đi nghỉ ngơi các thứ nữa nhỉ? Hy vọng là trời sẽ không mưa các bạn ạ. Bởi vì bọn mình sẽ không thể về được. Đi bắt sớm thôi. Còn về mà trời mưa thì bọn mình phải kéo xe đấy. Hôm nay không về được đâu. Mưa to kìa. Dưới phố đang mưa to kìa. Dưới phố đang mưa to kìa. Cứ để mưa về với mình nhé. Hy vọng là trời sẽ không mưa. Mưa thì chắc chắn là phải kéo xe thật. Chắc về nước tơ. Về nước tơ này. Ôi do ngón này nữa. Do ngón nhỉ đúng không? Lá ngón. Hay là do ngón. Lá ngón nhầm. Đến ruộng rồi. Đường trên này. Cảm ơn các bạn đánh tả con khoan. Nó đánh tả. Trời sắp mưa. Nó trắng chút nữa nó là thứ bác đấy. Ôi, rừng rậm ác nhỉ. Con lá này. Sâu con lá. Thì đâm tí nữa mình mang xuống bên. Đây ăn làm nhiều chuyện hết. Con cá chết rồi. Có được đi như thế này thì mới mở rộng. Mưa rồi. Mưa đó, không là không mà sướng rồi. Vừa nãy cái tưởng nó âm u nó chưa mưa tới nhỉ. Đến đây thì nó mưa tới các bạn. Âm u như buổi sáng rồi. Mệt quá. Thời tiết này thì sao về được. Về kéo xe cái chắc rồi nhỉ. Đi được cho pháo đấy nhỉ. Còn lâu về tới nhà nhỉ. Thế thì tối. Tối. Đến rồi. Đến cái nương có tổ ong các bạn. Tổ ong thì ở nương ngô. Hy vọng là sẽ gặp cái tổ nó to. Rộng ác nhỉ. Con vắt à? Nương này hình như vừa mới trồng nhỉ. Mới trồng tầm hơn tháng thôi nhỉ. Cỏ rậm lắm. Này phun không chết các bạn ạ. Thôi à. Bỏ đi mấy cái quần ý ác. Đâu ấy? Mấy cái quần sao cút cơ đâu. Anh em nó rút kỹ về. Nó vậy thế. Này ấy. Cút cơ nào tè. Con ong thôi. Anh em mén đấy đó. Dù. Bình tĩnh. Dùng. Cắt ra. Áo trắng bác đấy em kim đấy. Nó bởi cái ta, không bởi cái ta nó. Mình hình ra đấy mút đi này. Có đời của bớt kiểu. Ủa. Mình hình nó phun viên lằn cách thì táo quá. Phun nhái gì với bạn ấy không phải nè. Tôi cái dàn đó mưa nào có hả? Mưa đấy. Nó cứ có mưa này đấy. Nó vườn phước phải nó. Ăn với Hà, ăn với thấy là ăn nè. Mới cái chai nữa kìa. Chai con.
Xin nào khẩn nữa anh cũng đấy kìa. Nó cứ bánh thôi nhỉ. Không xin. Cái tay nào bây giờ mình biết là trong kia để đào cái cổ không biết được thế nào. Vừa nãy thì mấy em ở đây thấy kiểu là nó đi rồi, thấy biết người ta đào ấy. Thì hai bài ảnh. Mà thực ra nó có một cái lỗ khác. Này hai bài tìm sới này. Bắn kim non bắn đấy. Cái kim mà. Cái hai bài kim này. Đây nó phụ gì này. Đây, bây giờ mình đang tìm những đôi vết mày hề đấy Kim à. Đây. Kim ơi. Kim ơi. Ở đây, bám gì? Bám gì? Nó bìn phản được quá. Nên phản đấy. Thấy chưa? mình phải hít thở được sâu ở trong này, nó cực kỳ là khó thở các bạn ạ. Đây, đố nó đây. Vừa nãy này. Đố ở đây đúng không hả? Ừ, đây, đố của nó đây. Nào, mình đào đây. Đấy, dao. Đây, này. Thì mấy anh em thay nhau đào các bạn ạ. Thì ông kia sẽ thay. Đấy, đố nó xuống cái này. Ra, mình không lấy dao, anh Hưng đi lấy dao đi. Cái dao đâu? Ở chỗ ngồi. Chỗ ông ngồi á? Ừ. Ông ngồi đâu? Ở dưới kia, chạy xuống đây đi. Mất sợi đen nó hay đấy. Ông đi đây, ông ngồi đi. Thằng sáng mất con các bạn. Trong này cực kỳ khó thở luôn các bạn ạ. Ông Hà ông đang soi cái lỗ. Cái lỗ đi lên rồi đi xuống. Ở trong này nó khó nhìn lắm. Trời từ ngoài kia nó đang mưa. Ra đây hả? Để làm gì đây? Dao kia. Hả? Dao kia. Đây. Để chặt cái đây này, phía này này. Rồi. Không cần nữa à? Đúng. Cái lỗ của nó hay bị lấp đi lắm các bạn, nên khi làm đào ấy coi từ tí một.
Thấy tổ chưa hả? Chưa. Này thì sợ đó đó. Nó sợ đó. Chạy cứng ra đi vào. Anh đây. Nó sợ từng nơi mà từng con à. Ông Hà bảo là cái tổ này người ta lấy rồi ông. Này, sao nó đang nào? Bên kia giờ nó người ta lấy nó mới bỏ sang bên này, nó làm tí xong rồi nó đi. Phí rồi. Thôi về đi. Này, nó làm bên này. Cái thế này để nó làm đây thì sướng. Vẫn thấy con ra hay là có lỗ? Có đốt ra nữa. Hết rồi. Đi bây giờ bán gì đấy để mẹ cái này để thật to phết đấy. Hết rồi cái nào? Hết rồi. Nó đáy rồi. Tôi về đi. Chán nhỉ? Là dây thì thôi. Mất thế để đấy. Chán quá thôi về đi. Rồi mấy anh em đi về các bạn ơi. Chán lắm. Mắn quật của mắn tang, mắn dệt tang ăn thôi. Mắn hình dệt thôi. Ở hai ơi mẹ. Chán lắm. Hả? Thôi mình sẽ để to sống nhiều thôi. Cái là hang mình ăn trên sạo đó quá nè. Đường về nhà trơn lắm. Chỉ sợ đoạn dưới kia thôi, đoạn trên này không sợ, không phải lo. Đoạn trên này đất nó không trơn mấy, đoạn dưới kia nó trơn, với lại nó có cả mấy cái nước mưa nó xói mòn hết rồi, nó thành mấy cái ổ trâu cái gì thứ voi. Con này đấy nó sợ.
Ôi rồi, trơn lắm. Ui, con rắn. Con rắn hay sao? Ui giời, sợ lắm. Cá cao su. Nói chung là Đi xe phải kiểu cái con khẩu. do hạt nó bám càng nha. Ôi giời ơi. Từ. Đi xe cái người già. Còn cá cao su cũng như con. Chỉ còn cá cao su. Cho lên cam tí. Tao món này. Kén này. Toàn lừa mình nhỉ. Nào mấy tổ rồi năm nay có được cái gì đâu. Mấy hôm nữa anh Thương xem có được không. Sợ không có ấy. Không được. Đi cũng không. Không có đi. Đấy. Ôi giời. Đường này hồi xưa Đi ngon nhỉ. mưa thì cũng đi không ngon đâu. Xe thì suốt ngày xốc xăng là chết thôi. Đi. Đi được chưa? Nhá thì biết ngay nhỉ. Nhá biết mặt. Nhá thì ngon chết nhỉ. Đi đánh cho nó khổ. ôi dồi. Chơi mới. Đấy. Nói chung là đi kiểu này kiểu phá xe nhỉ. Giống như ông phá xe thế. Dạ, từ đây thôi. Đừng đi xa lắm rồi. Đừng không chưa mình. Chỗ này đi không thoát đường. Đi em cho anh em khổ nha. Ui, mạnh. Phải cúi chứ, át chứ. Kể là cúi. Đường này thì khó. Đi rất khó rồi, còn bắt quỹ. Chết. Thoát đây. Trời ơi. Hỏi cho nó, không có đâu. Hả? Má đấy. Vậy là xong rồi. Xong nghĩa rồi. Cụ nào biết được. Cắt chim. Đấy, sao chém nó phải xịt xong như thế này. Cái xong trong cái trải nghiệm của mai tôi nó cái sàn đẹp cảm thôi nó đó không bị đến hồn. Có hạt no na, nó khôm, nó ban. Ê. Nó không bị cái vết đấy anh đố vào ý như này ra quay tôm đúng Lúc đi hình như dễ hơn nhỉ. theo thảm nó là cũng phải đúng vào Lúc lên tại bốc đầu quá nhỉ, lúc lên đấy. còn thì còn trượt Xuống thì hơi trượt. Trượt một tí. thầy còn tải đi Trượt một phát là làm cái đó đôi chứ còn tâm nó tại vì mình có cái quần cứng luôn thôi nó nọ. Cô Hoàng đi. Cô Hoàng đi. Khỏi đi à? tâm có bên mà đây
đi được đâu. Chỗ này không đi được à? Thử ấy. Đấy, đấy. Đi đấy. Ôi, căng quá. Thì bằng ô tô thôi, bằng xe máy. Bằng xe máy chết đấy. Cẩn thận nhá. Đường này mà ngã thì vừa đi cả xe vừa đi cả người các bạn. Đá to này. Chết khung. Lúc này chắn anh. Đá cao quá, đi cái yếm rồi. Đây là đá cao thế Hải. Rồi, xuống thôi. Dốc lắm, hòn đá cái cao. Chân mình với không tới, hòn đá cái cao. Đi kiểu này nó hay bị sốc xăng lắm. Tác vào đây. Rồi, chết rồi. Quá nguy hiểm.
Nhiều loan như cái đấy hơn rồi. Tú bà. Phần nó phảo đấy. Mà đây. Như chị nó phảo ạ. Nhiều. Chỉ một liêu cơ. Rồi liêu nó sát tới sòng đấy quá. Như đây. Ô, cái này mình phải xuống đấy. Cái này phải xuống. Không mua đâu. Hả? 12 phút à? 2 phút là hạ xuống cốc này thì biết. Nó tít đâu. Khuyến muốn chuyển đâu rồi đi. Đến bánh chuyển về được cân nọ. Sản hay phải lúc này. Nguyên bắn càng táng nó. Cái tay có khí nó. Tay có khí nó. Được này trơn lắm. Đá bé thế này. Chỗ không có hòn đá thì bảo không có hòn đá, có thì lại trơn. Ủa. Cái này là các cụ phi tít ác nhỉ. Hả? Ăn tứ bên qua. Tăng cầu thà. Tăng cầu tê lạ phải nọ. À phải khăn lạ không? Hả? Đi hơn thứ bảy. Thấy. Đường kia.